làm được đóng siêu 100%. Thì đây mình cũng chia sẻ là một cách chân thành, và cái video này mình cũng dùng biết bao nhiêu tâm huyết và kinh nghiệm của mình để hướng dẫn lại những các anh em nào chưa làm được. Thì mức phí thì nó chỉ cũng bằng giá mình đóng một con siêu cho khách thôi các bạn. Ngày xưa mình bỏ tiền còn nhiều hơn nữa, thì bây giờ mình đã rút được tất cả các kinh nghiệm, mình đã làm được chính xác. Bây giờ thời điểm này mình muốn chia sẻ lại các anh em khác. Cái được cái không, nói chung là không thành công 100%. Và mình xem những clip ở nước ngoài thì nó cũng không thành công 100%. Tại lý do các bạn cũng hiểu rồi đó, cái này là chén cơm manh áo, nên không ai chia sẻ thiệt tình hết, dù là đã tốn phí. Thì thời điểm hiện tại mình đã tìm ra được một cách đóng siêu chính xác 100%. Tại vì nếu các bạn mới lần đầu làm, hoặc là mới làm ít chưa có nhiều, thì cũng giống như mình thôi, và đóng con siêu nó sẽ bị cong, rãnh, hở, men lúc chạy lúc không, hoặc là con siêu sẽ không chạy được. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình sẽ hướng dẫn với các bạn. Thì muốn đóng được con siêu onboard này thì bắt buộc thì chúng ta cũng phải có lưới thôi. Lưới thì mình mua thế hệ 4 thế hệ 5 này, mình mua cũng tổng cộng cũng được 3 bộ, nhưng cuối cùng có một bộ chỉnh thôi. Thì mấy cái này các bạn phải chịu khó đầu tư mới được. Mình mua cái nào xài không được mình bỏ, mình mua nơi khác, cái nào xài được mình giữ lại. Hai cái này vẫn xài được nhưng mà nó không có chỉnh. Đây mình cũng mua tại Việt Nam thôi các bạn. Rồi đây là cái thứ nhất là lưới. Thứ hai là chì thì khỏi nói rồi, thì chì ghim của nó là xài 0.4. Đây chì ghim nó là 0.4, mình cũng sử dụng là 0.4. Rồi một số nơi người ta dùng cái dây rút chì, các bạn cần thì các bạn sử dụng, còn các bạn không cần thì mình một hồi sẽ hướng dẫn theo cái cách của mình, là mình không cần. Rồi hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn đóng trên cái men đeo 3442 này. Tình trạng thường cái men này đa số là chạm đường nguồn 3V là chết con siêu 100%. Nhưng cái men này thì nó khác, nó không có chạm 3V 5V mà nó chạm cái đường nguồn gam. Nếu chạm 3V 5V thì nó chết cái phần CPU của con CPU. Đây là phần chip cầu nam nè, chip set nè, còn phần đây phần CPU nè. Thì nếu chạm 3V 5V thì sẽ chết bên cái phần này. Còn nếu mà bên phần gam thì mình đo thì nó đã chết chạm bên phần này rồi. Để mình đo cho các bạn xem, nó đã chết con IO luôn rồi. Mình bóc IO ra, và bây giờ mình tiến hành hướng dẫn với các bạn cách đóng con siêu này trên cái men này, và mình sửa lại cái men này sẽ chạy luôn. Mình sẽ dùng cái men này để thực hiện đóng CPU, hướng dẫn cho các bạn, và mình sẽ sửa cho nó chạy để xác định mình đóng con CPU đã thành công cho các bạn xem. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành bóc con CPU chết này ra, rồi tiến hành thay CPU mới, và sẽ hướng dẫn các bạn tất cả cái quy trình để làm một con CPU thành công 100%. 100% này là mình chỉ các bạn đóng nha, đóng để cái men con CPU, cái chì nó chạy 100% nha. Còn cái men lỗi chỗ khác hoặc CPU lỗi là khác nha các bạn. Rồi đây là con CPU mình cũng bóc qua từ một cái men chết nguồn. Bây giờ mình không biết nó chạy tốt hay không, nhưng mình đã đo nó là hiện tại con CPU này không có chạm chập. Rồi mình tiến hành bóc keo con CPU này ra. Mình lấy con CPU này ra, mình dùng máy kho tách keo, mình dùng cái đầu kho bự nha các bạn. Đây cái đầu kho bự, đừng có xài cái đầu kho nhỏ. Đầu kho nhỏ này sẽ áp nhiệt vô, dễ làm phù men hoặc là chết những linh kiện kế bên.
Rồi bắt đầu tôi tiến hành lấy keo. Ok, tôi đã lấy keo 4 góc ra. Rồi, kiểm tra coi nó còn keo không. Rồi, đã sạch keo. Muốn làm được ống siêu 100% thì đây mình cũng chia sẻ là một cách chân thành, và cái video này mình cũng phải làm mình thu phí. Lý do là mình đã dùng biết bao nhiêu tâm huyết và kinh nghiệm của mình để hướng dẫn lại những các anh em nào chưa làm được. Thì mức phí thì nó chỉ cũng bằng giá mình đóng một con siêu cho khách thôi các bạn. Ngày xưa mình bỏ tiền còn nhiều hơn nữa, thì bây giờ mình đã rút được tất cả các kinh nghiệm, mình đã làm được chính xác. Bây giờ thời điểm này mình muốn chia sẻ lại các anh em khác. Rồi chúng ta chét mở toàn bộ cái con siêu, rồi chúng ta bắt đầu bỏ lưới vào. Ok, rồi quy trình giải bi các bạn nào cũng biết rồi. Đây, sau khi mình giải bi nó còn thiếu vài chân, mình sẽ gấp bỏ vô. Nha, các bạn thấy có đơn giản hơn những anh làm xài cái lưới lớn xài khuôn không? Lưới nhỏ rất là tiện và nhanh các bạn. Đây, giờ mình kiểm tra coi còn thiếu chân bi nào không. Ok, đã đầy đủ. Đây, tất cả đã đầy đủ. Mình bắt đầu tách lưới.
Rồi mình đã tách lưới ra. Rồi sau khi mình múa chì, mình đã kiểm tra lại đã đầy đủ và các chân đã đều. Nếu các bạn muốn kỹ hơn, muốn chắc ăn hơn là xem chì nó đã dính hết chưa và có thiếu bi nào không, thì mình dùng cái bàn chải mình vệ sinh với xăng hoặc nước rửa mặt, mình vệ sinh sạch lại con siêu rồi các bạn sẽ thấy rõ hơn. Tại lý do này nó có một lớp mỡ nó bóng nên các bạn nhiều khi mình dễ bị sai sót. Cái này tôi đã kiểm tra kỹ rồi, đã đủ nên không cần vệ sinh này. Tại vệ sinh cái này nó cũng hai mặt, một mặt là nó sẽ chân nào không dính hoặc là chân nào bị thiếu mình sẽ thấy rõ, nhưng mà khác là nhiều khi mình lỡ sạc mạnh quá rồi đứt luôn cái chân bi này là hủy bỏ công sức của mình, hủy bỏ luôn con siêu. Rồi ok, bắt đầu mình tiến hành bóp siêu này ra và đóng siêu này vào. Mời các bạn xem. Rồi đây là cái cách mình hướng dẫn các bạn làm chân, và các bạn xem con siêu nè, tỷ lệ còn rất là thẳng so với những cái cách khác, nên mình đóng con siêu vào tỷ lệ hiệu quả rất cao. Rồi bắt đầu mình bước theo. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành bước kế tiếp. Rồi mình bắt đầu đưa cái men bo vào máy đóng chip. Được, ok. Đầu mình canh đầu vào tiếp. Được, bắt đầu mình là cái này là toàn bộ bước nhiệt mình sử dụng, các bạn có thể tham khảo. Đây, kiểm tra siêu đã chảy chì hết chưa. Siêu mình lấy ra chân tương đối là còn rất đều. Men nó còn tương đối là đẹp, màu xanh. Được, chúng ta bước qua bước tiếp theo. Ok, sau khi mình đã bóc siêu ra, giờ mình tiến hành vệ sinh chân cho mình. Ok, mình tiến hành vệ sinh.
mình đã vệ sinh sạch sẽ rồi này, mình đã bố trí sạch sẽ và rất là đều rồi. Chỉ còn là chúng ta quét mở là đóng lại siêu thôi. Để siêu vào đúng vị trí. Siêu sau khi đúng vị trí mình sẽ tiến hành đưa lên máy đóng chip. Mình bắt đầu tiến hành để men vào máy đóng chip. Cái này thì mình nhẹ nhàng thôi để mình tránh bị xê dịch siêu đi. Ok, mình sẽ canh lại cái đầu khò cho đều với trung tâm của chip. Ok, đã đều các bạn. Lý do nãy mình bóc ra là cái khung này mình vẫn còn giữ, mình chưa có xê dịch gì hết nên nó không thay đổi gì. Ok, bắt đầu. Đây các bạn xem thử. Để mà làm siêu bằng cái cách của mình, siêu rất là thẳng. Các bạn thấy không? Và tỷ lệ bấm vô là cắt góc sẽ xuống đều, và con siêu không bị cong. Các bạn thấy không? Rất là thẳng đều. Ok, các bạn chờ xem kết quả ha. Cái bước này y chang như cái bước hồi nãy mình bóc ra nha các bạn, nên phút này mình tạm ngưng để tiết kiệm thời gian cho các bạn. Các bạn coi cái thành quả mình đóng lại siêu. Tương đối rồi rất là bằng phẳng. Chân siêu rất là đều. Siêu vẫn còn xanh và men vẫn còn tươi. Rồi. Là gắn dây cấp nguồn và mình đã mới vệ sinh. Bây giờ mình cho các bạn coi kỹ đây, siêu mình đã đóng. Sao các bạn nhìn rất là đều, men siêu rất là đều. Rồi tiến hành mình cấp nguồn cho men. Ok, mai ra hàng dầu. Mình tiến hành gắn gam vô thử. Ok, cảm ơn các bạn, chúc các bạn thành công.